Xin chào các bạn, video hôm nay là một video đặc biệt chúc mừng. Ngày đăng ký kênh của tôi đã nhiều hơn 10.000 người rồi. Tôi rất ngạc nhiên, hóa ra ở Việt Nam làm kiến thức, chia sẻ kiến thức cũng có nhiều người coi, cũng có nhiều người ủng hộ. Cảm ơn các bạn. Hồi trước tôi đã đăng bài trên cộng đồng và mời các bạn đưa ra câu hỏi. Nội dung của video này có 2 phần. Đầu tiên là tôi tổng hợp bài những vấn đề là liên quan đến cá nhân tôi, tại vì câu hỏi đó rất đơn giản, có thể giải đáp rất đơn giản, và sau đó là liên quan đến các câu hỏi lớn, các vấn đề lớn nhưng mà tôi không thể trả lời hết. Nhưng mà tương lai, tại vì trong tương lai tôi sẽ đưa ra một hàng loạt, một series video là chuyên môn nói về lịch sử Việt Nam và thế giới, và những câu hỏi tôi không thể giải đáp trong video này tôi sẽ giải đáp trong tương lai. Sau khi tôi trả lời hết những gì liên quan với tôi sẽ chọn 12 câu hỏi và tôi có thể giải đáp đơn giản hơn. Xin các bạn quay tiếp video này, cảm ơn các bạn. Đầu tiên là những câu hỏi liên quan đến cá nhân tôi. Tôi sinh năm 1985. Tên tiếng Hoa của tôi là Giáo Yu Song, tiếng Việt là Diệu Dọc Đồng. Ý nghĩa là có thể trưởng thành, có thể được giáo dục như một cây tùng. Tôi là thế hệ thứ 3 người Hoa ở Malaysia, tức là bố mẹ tôi cũng sinh ra ở Malaysia. Ông bà tôi mới là sinh ra ở Trung Quốc, sau đó di chuyển đến Malaysia. Bên bố tôi là miền Bắc, tức là Phúc Châu. Phúc Châu là thủ đô của Phúc Kiến. Bên mẹ tôi là người Khách gia ở Quảng Đông. Nhưng mà tôi không thể nói được cả tiếng miền Bắc và tiếng Khách gia, tại vì bố mẹ tôi là giao tiếp bằng tiếng phổ thông, tại vì tiếng Khách gia và tiếng miền Bắc không thể giao lưu được. Bây giờ tôi sinh sống ở thành phố Hồ Chí Minh. Ok, tôi biết các bạn đều rất thắc mắc về người thân tôi ở Việt Nam là ai. Tức là vợ tôi là người Việt Nam. Vợ tôi là gặp mặt ở Trung Quốc, tại vì vợ tôi cũng là một du học sinh ở Trung Quốc. Trường đại học Trung Quốc có sắp xếp một ký túc xá chuyên môn cho người nước ngoài, chuyên môn cho du học sinh. Cho nên ở ký túc xá đó có nhiều du học sinh. Vợ tôi là một trong họ đó. Tôi là họ khoa văn, tôi là học triết học khi du học ở Trung Quốc, nhưng mà cùng vợ tôi là học thương mại quốc tế, cho nên vợ tôi rất dễ có thể tìm được việc làm, thì tôi rất khó. Tôi có thể đi xe máy, tại vì khi tôi du học ở Đài Loan tôi cũng là đi lại bằng xe máy, cho nên tôi biết lái xe máy, nhưng mà chỉ là không biết đường. Và bây giờ ở Việt Nam tôi vẫn không có xe máy, cho nên nếu phải đi ra ngoài tôi phải đi bằng Gojek hay là đi Grab. Nhưng mà tôi ít khi đi ra ngoài, tại vì không có công việc, chỉ làm YouTube, cho nên có lẽ là một tháng mới đi bên ngoài một lần. Tôi bắt đầu học tiếng Việt là từ năm 2019, và khi đó tôi vẫn làm việc ở Trung Quốc, cho nên tôi mua sách giáo khoa từ họ thôi. Đến 2020, tại vì có Covid-19, cho nên tôi cũng không thể sang Việt Nam đi trường học Việt Nam học tiếng Việt, cho nên tôi chỉ có thể học online. Có thầy giáo là tiếng Việt ơi và SVFF, và bây giờ tôi đã không có học online rồi, tại vì học phí học online rất đắt. Bây giờ tôi được học là bằng cách đọc sách giáo khoa ngữ văn của Việt Nam. Bây giờ tôi đã đọc đến ngữ văn 8, một tuần một bài. Cũng có nhiều kênh YouTube tiếng Việt rất tốt. Bây giờ tôi chủ yếu là coi dữ liệu Huy Đồng Kiều, S-Channel, Vietcetera, Gigi Phong, Cuộc Sống Hồng Kông, Spy Room, QT Việt Nam. Nhưng mà kênh mà tôi coi nhiều nhất là Vietcetera và S-Channel. Về làm việc ở Việt Nam, bây giờ thu nhập chủ yếu của tôi là làm YouTube. Rất ít công ty muốn tuyển dụng tôi, tại vì tôi rất già rồi. Nếu có cơ hội làm việc, tôi thích làm phiên dịch. Phiên dịch là cái mà tôi tự tin nhất, nhưng mà là tiếng Việt phiên dịch sang tiếng Trung. Nếu là tiếng Trung sang tiếng Việt thì không thể cạnh tranh với người Việt Nam. Nếu có thể cạnh tranh được thì là nghe bài. Đối với người Việt nghe hiểu người Trung Quốc nói gì khó hơn. Nhưng mà đối với tôi, ok, dù là dùng kỳ lạ hay là dù là dùng miền nào, tôi cũng có thể nghe hiểu. Miễn là tiếng phổ thông thì tôi đều có thể nghe hiểu. Và nếu tiếng Việt sang tiếng Trung, hồi trước tôi có phiên dịch một bài hát Hồng Kông một sang tiếng Trung. Ok, các bạn có thể đi coi. Tôi có tự tin rằng nếu có một ai nào đó biết tiếng Trung và có thể đọc hiểu chữ Hán thì chắc chắn sẽ biết. Bài phiên dịch của tôi của Hồng Kông một có nhiều chất thơ, chất lượng rất cao, tôi có tự tin. Cho nên nếu có một ai nào đó muốn phiên dịch bài hát của mình từ tiếng Việt sang tiếng Trung, tôi có thể phiên dịch, hợp ý, hợp vững. Ok. Tôi có 2 món rất thích. Chả quê tiêu, tiếng Việt gọi là
hủ tiếu xào hay là mì hoành thánh. Ngày xưa tôi thích chả quê tiêu nhiều hơn, tức là hủ tiếu xào nhiều hơn. Nhưng mà bây giờ tại vì hủ tiếu xào có nhiều dầu không tốt lắm cho sức khỏe, cho nên tôi đã ít ăn rồi. Bây giờ tôi thích ăn mì hoành thánh. Nếu cho tôi mỗi ngày ăn, tôi có thể tiếp tục ăn 6 ngày. Trong 6 ngày, mỗi ngày đều ăn mì hoành thánh. Ok, tôi không chán. Hồi trước món ăn mà tôi thích nhất là bún chả. Cũng có một món ăn tôi cũng rất thích, tại vì tôi rất thích tổ chiên, tổ rán, đó là bánh xèo. Nếu cho tôi ăn bún chả, khi tôi ăn có thể cảm thấy rất hạnh phúc, wow, ngon lắm, ngon lắm. Nhưng mà nếu cho tôi tiếp tục ăn, mỗi ngày tiếp tục ăn, thì tôi chỉ có thể ăn được 5 ngày. 6 ngày thì cảm thấy chán rồi. Nhưng mà nếu cho tôi ăn bánh xèo, ok, 12 ngày cũng không có vấn đề. Mỗi ngày đều ăn bánh xèo, không có vấn đề. Nhưng mà 13 ngày thì sẽ chán. Trước khi gặp mặt với vợ tôi, ấn tượng của tôi về Việt Nam năm 2010, tôi có đi Expo ở Thượng Hải. Khi đó tôi có đi tham quan Việt Nam. Và khi đó ấn tượng tôi về Việt Nam rất tốt. Tại vì khi tôi tham quan Việt Nam có tổ chức một biểu diễn âm nhạc là sử dụng nhạc cụ truyền thống Việt Nam. Nhưng mà âm nhạc đó là rất hoạt bát, vui vẻ. Thì tôi rất ngạc nhiên. Tại vì âm nhạc truyền thống Trung Quốc đều không phải là vui vẻ như thế, đều là trang nghiêm mà. Nhưng mà âm nhạc truyền thống Việt Nam có tính vui vẻ, có thể cảm thấy có nhiều sức sống. Cũng có thể cảm thấy người miền Nam rất có tự tin với văn hóa của mình. Khi tôi ăn những đồ ăn mà vợ tôi nấu, tôi cảm thấy rất hạnh phúc, rất ngon, rất ngon. Hóa ra đồ ăn Việt Nam ngon lắm, ngon lắm. Nhưng mà sau đó sang Việt Nam, tại vì luôn luôn đi ăn bên ngoài, cho nên có thể so sánh được, mới phát hiện hóa ra vợ tôi nấu ăn không ngon lắm. Có cái chỉ bất mãn với Việt Nam. Chắc chắn là tôi có gặp được nhiều thứ là không quen ở Việt Nam. Đa phần trong đó đều là liên quan đến âm thanh. Ok, tôi tin rằng tôi không cần giải thích nhiều hơn, thì các bạn cũng biết tôi đang nói gì. Ok. 1. Em đọc trong cuốn A Little History of Religion của Richard Holloway, thì Phật giáo khi du nhập từ Ấn Độ vào Trung Quốc đã chịu khá nhiều ảnh hưởng từ đạo lão. Đúng, Phật giáo ở Trung Quốc có chịu khá nhiều ảnh hưởng từ đạo lão. Tại vì khi Phật giáo từ Ấn Độ sang Trung Quốc có Nam Tông và Bắc Tông. Nam Tông là tập trung ở Giang Nam, và ở Giang Nam có nhiều sĩ phu, và những sĩ phu đều là chịu ảnh hưởng từ đạo lão trước rồi. Và sau đó khi họ đọc bài ở Phật giáo, rất tự nhiên là họ sẽ dùng quan niệm, khái niệm đạo lão để giải thích khái niệm Phật giáo. Và trong đó có một tông phái là Nhu Đầu Thiền. Khái niệm chủ yếu của họ là vô tâm hợp đạo. Tu tâm là khái niệm của Phật giáo, đạo là khái niệm của đạo giáo. Cho nên vô tâm hợp đạo, hai cái kết hợp. 2. Cho em hỏi mâu thuẫn giữa người Hoa và người bản địa căng thẳng như thế nào ở các nước khi người Hoa gây ảnh hưởng lên kinh tế, chính trị các nước này? Thật ra bây giờ ở Đông Nam Á, mâu thuẫn giữa người Hoa và người bản địa chủ yếu không phải liên quan đến chính trị hay là kinh tế, chủ yếu là liên quan đến văn hóa và tôn giáo. Theo quan sát của tôi, hình như chỉ có ở Malaysia và Indonesia mâu thuẫn này sẽ hiển nhiên hơn. Tại vì Malaysia và Indonesia người bản xứ là theo Hồi giáo, và đối với người Hoa, tôi tin rằng đối với người Việt Nam cũng vậy, phải chuyển sang theo đạo Hồi là rất khó. Tại vì đạo Hồi không thể uống rượu và không thể ăn thịt heo. Các bạn có thể quan sát ở Thái Lan hay là ở Philippines hay là ở Campuchia, văn hóa người Hoa và người bản xứ không có khác biệt gì lắm. Và về mặt kinh tế, ở Malaysia có một cụm từ gọi là Alibaba. Ali là tên phổ biến của người theo đạo Hồi, Baba là chỉ những người Hoa. Alibaba ý là thế là người bản xứ và thế là người Hoa kết hợp. Tại vì người Hoa biết làm thương mại, cho nên người Hoa có nhiều tiền. Nhưng mà người bản xứ có quyền lực chính trị, cho nên người Hoa nhờ quyền lực chính trị của người bản xứ đi kiếm tiền, và người bản xứ có thể bảo hộ người Hoa, cho nên người bản xứ có quyền lực chính trị cũng có thể lấy được nhiều lợi ích. Nhưng mà trên thực tế các bạn coi người Hoa có nhiều tiền, tại vì người Hoa là làm thương mại, họ có tiền là có thể cho người ta thấy. Nhưng mà những người bản xứ có nhiều tiền là vì có quyền lực chính trị, họ có tiền là không thể cho người ta thấy. Nhưng mà trên thực tế tài sản của họ là nhiều hơn gấp mấy lần so sánh với người Hoa. 3. So sánh với mặt bằng chung thì người Hoa rất cầu tiến và biết tiếng thối. Ở các nước dân chủ và có rule of law vững chắc,
thì người Hoa đều có cuộc sống tương đối khá giả và ổn định hơn những người khác, bao gồm người bản xứ và kể cả người Hoa đại lục. Thế tại sao chính phủ đại lục, và thậm chí rất nhiều người Hoa đại lục họ lại khăng khăng rằng, dân chủ không thể áp dụng được, rằng người dân của họ không đủ thông minh và tài trí để bầu cử chính phủ, rằng chế độ hiện tại của Trung Quốc có hiệu quả siêu việt dân chủ ở các nước phương Tây. Tại vì người Hoa không có trí tuệ chính trị, chỉ có thông minh sáng suốt. Trí tuệ chính trị ý là có biết đảm đang và biết thỏa hiệp. Cái gì gọi là chính trị? Chính trị là gì? Chính trị là đi thống trị. Thống trị là phải đảm đang trách nhiệm. Và cho nên đối với nhiều người Hoa, họ không muốn đảm đang, họ chỉ muốn kiếm tiền thôi. Cho nên họ tập trung kiếm tiền. Tham gia chính trị phải chăm sóc người ta, phải suy nghĩ cho lợi ích công cộng. Họ không muốn. Người Hoa là rất ích kỷ và biết thỏa hiệp. Tại vì thỏa hiệp là chia sẻ quyền lợi. Tức là ok, chúng ta không nên tranh cãi nữa. Ok, bạn có một phần, tôi có một phần. Đó là trí tuệ thỏa hiệp. Nhưng mà khi người Hoa rất ích kỷ, khi có tranh cãi, chỉ muốn lấy được tất cả các thứ, không muốn chia sẻ. Cho nên người Hoa chỉ có thông minh sống sót thôi. Tại sao người Hoa có thể sống sót rất tốt, kiếm tiền rất tốt? Khi họ sinh sống ở những quốc gia phát triển, chế độ và pháp luật hoàn hảo ở quốc gia đó không phải là do họ xây dựng, mà là do người bản xứ xây dựng. Người Hoa chỉ là có nhiều tiền và di cư đến quốc gia đó sinh sống thôi. Trong tiếng Anh gọi là free rider, đi xe miễn phí, chống về chống sự, không muốn thống trị, chỉ muốn kiếm tiền. Chỉ muốn sống sót, miễn là sống sót thì ok rồi. Cho nên chính phủ Trung Quốc nói người Trung Quốc không thích hợp với dân chủ, cũng có một phần đúng. Các bạn có biết có một câu chuyện không? Khi Trung Quốc mới bắt đầu có chiến tranh thương mại với Mỹ, có một nhà lãnh đạo, có một người lãnh đạo Trung Quốc gọi là Vương Kỳ Sơn. Khi đó Vương Kỳ Sơn có nói rằng Trung Quốc không sợ Mỹ. Tại vì sao? Tại vì người dân Trung Quốc có thể ăn cỏ cũng có thể sống sót được. Người Mỹ phải luôn luôn ăn bò bít tết. Nếu có chiến tranh thương mại, làm sao mà người Mỹ có thể cạnh tranh từ người Trung Quốc? Người Trung Quốc có thể chỉ ăn cỏ. Đó là ngôn luận của người lãnh đạo Trung Quốc Vương Kỳ Sơn. 4. Anh nói về Trung Quốc như vậy thì anh sẽ mất hết bạn bè người thân, mất những mối quan hệ trước đây khi ở bên Trung Quốc. Vậy anh có hối hận không? Không có hối hận. Tại vì dù sao Trung Quốc đã kiểm soát tất cả kênh đối ngoại, tất cả kênh giao tiếp. Tôi có thể liên lạc với bạn bè tôi ở Trung Quốc, nhưng mà tôi không thể thẳng thắn bày tỏ nội tâm của tôi. Nhưng mà không có ý nghĩa. Nhưng mà đối với những người thân ở Malaysia, tại vì ở Malaysia có nhiều người Hoa cũng rất thiên về Trung Quốc. Nhưng mà tôi biết tôi là đồng họ là sai. Tại vì tôi từng có sinh sống nhiều năm ở Trung Quốc. Tôi có nhìn thấy Trung Quốc bằng chính mắt tôi. Nhưng mà họ không có. Trung Quốc trong tâm tưởng của họ chỉ là một ảo tưởng. Tại vì họ không có sinh sống ở Trung Quốc. Họ cũng không có nhiều bạn bè Trung Quốc. Cho nên họ chỉ biết Trung Quốc qua TV, qua YouTube. Chúng tôi là hình tượng Trung Quốc rất mạnh, rất khỏe. Cho nên họ là sai, tôi là đúng. 5. Theo anh thì nếu đam mê những môn nhân văn, khoa học xã hội, cụ thể trường hợp của em là ngôn ngữ học, thì nên làm gì? Nếu theo đuổi thì làm thế nào để không chết đói? Em học ngôn ngữ học. Ok, thì tùy theo em phải làm việc gì. Nếu em muốn làm nghiên cứu, ok, chắc chắn em phải biết tiếng Anh và tiếng Việt. Tiếng Anh rất quan trọng nếu em muốn làm nghiên cứu. Ít nhất trình độ tiếng Anh của em phải có thể viết ra bài văn tiếng Anh và không cần người ta sửa chữa thì có thể trực tiếp phát biểu, thì có thể trực tiếp xuất bản. Nếu trình độ tiếng Anh của em có thể đạt được trình độ này, chắc chắn em sẽ thành công. Nếu em không muốn nghiên cứu thì ít nhất em phải nói được 3 ngôn ngữ, tiếng Anh và tiếng Việt chắc chắn là phải có. Nếu em muốn làm ông chủ thì học tiếng Trung là có nhiều lợi ích hơn. Tại vì video tiếp theo trong video khác tôi sẽ giải thích điều đó. Tại vì trong tương lai sẽ có nhiều ông chủ của Trung Quốc sang Việt Nam, công ty của họ rất có khả năng là sẽ bản địa hóa. Nếu em không muốn làm ông chủ, em chỉ muốn làm việc ở công ty lớn thì học tiếng Nhật. Vì trong tương lai tôi đoán là Nhật Bản sẽ đầu tư càng ngày càng nhiều ở Đông Nam Á. Chắc chắn sẽ có nhiều công ty Nhật Bản ở Đông Nam Á. Anh có thể làm video về brain chip trích đọc suy nghĩ mà Trung Quốc cấy vào đầu người dân không? Nó là con chip gián điệp hay là dụng cụ tra tấn kiểu mới dành cho người? Thật ra tôi mới biết có thông tin này, có tin tức này. Trước khi đó tôi không biết. Nhưng mà nếu có brain chip, tôi thấy mục đích cuối cùng hay là mục đích quan trọng nhất là nhà chính trị của Trung Quốc muốn thường sinh bất tử,
thường sinh bất tử, tại vì họ đã có nhiều tiền rồi, họ đã có nhiều quyền rồi, thì thiếu gì chỉ sợ bị chết thôi. Tôi đoán họ nghiên cứu brain chip là muốn có thể tải lên ý thức vào brain chip, và sau đó cơ thể của họ đã bị chết rồi, họ có thể dùng brain chip đó cài vào người khác, họ có thể sống lại trong một cơ thể khác. Tôi đoán là như vậy. 7. Anh có bí quyết nào học tiếng Trung hiệu quả không ạ? Bây giờ tôi có thể nói được tiếng Việt, tiếng Anh, tiếng Malay và tiếng Trung. Tôi học ngoại ngữ đều tuân theo một cách làm, tức là vừa đọc vừa nghe. Chủ yếu là coi phim, nếu phim có phụ đề thì tôi có thể vừa đọc phụ đề và vừa nghe người nói gì. Đối với tôi, đó là một biện pháp hiệu quả nhất. 8. Em có cảm giác rằng tiếng Hán thì có tính khái quát hơn, còn tiếng Việt thì cụ thể và chi tiết hơn. Anh cảm thấy thế nào ạ? Đúng, tiếng Hán là có tính khái quát hơn tiếng Việt, nhưng mà cũng không chỉ là khái quát hơn tiếng Việt, cũng khái quát hơn nhiều ngôn ngữ. Tại vì tiếng Hán là một ngôn ngữ dựa vào chữ Hán, đó là một ngôn ngữ của sĩ phu, không phải là ngôn ngữ của bình dân. Cho nên tất nhiên là tiếng Hán mang tính khái quát hơn. Và tiếng Việt chi tiết hơn, đó có thể chứng minh là tiếng Việt không phải là một ngôn ngữ của sĩ phu, đó là một ngôn ngữ rất thiên nhiên, ngôn ngữ của bình dân, đó là một ngôn ngữ sinh ra trưởng thành từ dân gian. 9. Anh cho em hỏi bí quyết anh học giỏi và tốt nghiệp được tiến sĩ triết học Trung Quốc là gì ạ? Tôi thẳng thắn bảo cho các bạn thật ra, khi tôi du học ở Trung Quốc, khi tôi học tiến sĩ, tôi chỉ xài 1 năm thì có thể viết xong luận văn tiến sĩ của tôi rồi. Tại vì trước khi du học ở Trung Quốc, tôi đã có du học ở Đài Loan rồi. Trình độ học vấn của Đài Loan cao hơn trình độ học vấn của Trung Quốc nhiều lắm, cho nên tôi có huấn luyện ở Đài Loan. Tôi đã có viết xong một luận văn thạc sĩ ở Đài Loan rồi, cho nên khi tôi sang Trung Quốc học tiến sĩ, tôi thấy rất đơn giản. Cũng có một điều quan trọng hơn là tại vì thư viện của Đài Loan nhiều hơn Trung Quốc nhiều lắm. Tại vì thư viện của Đài Loan có thể sưu tầm nhiều quyển sách, không lo ngại ý thức hệ, nhưng mà ở Trung Quốc phải lo ngại ý thức hệ, cho nên có nhiều cuốn sách không thể sưu tầm. Nghiên cứu là một quá trình là hỏi một câu hỏi và giải đáp câu hỏi đó. Đối với tôi, năng lực hỏi câu hỏi đúng là quan trọng hơn giải đáp chính xác. Tại vì nếu hỏi một câu hỏi là không đúng, dù có thể giải đáp được gì thì là giải đáp sai, chỉ có thể giải đáp tinh tế nhưng mà thực ra là một đáp án sai, thì làm sao mà có thể hỏi được đúng câu hỏi. Ý kiến của tôi là phải so sánh với các quốc gia, các văn minh. Có so sánh mấy biết có gì khác biệt mấy biết phải hỏi vấn đề gì. 10. Anh từng sống ở Trung Quốc, anh có thể làm video cụ thể về Pháp Luân Công, tại sao lại bị đàn áp? Tại vì chính trị, có một câu chuyện là sau khi năm 1980, tại vì lý tưởng về chủ nghĩa cộng sản đã bị phá vỡ rồi, cho nên khi đó có nhiều người Trung Quốc muốn tìm được một cái gì đó có thể có ý nghĩa. Khi đó có nhiều người đi học khí công, đi nghiên cứu siêu năng lượng. Pháp Luân Công chính là trong không khí này lây lan ở Trung Quốc. Và khi đó thật ra có nhiều cán bộ nhà nước đều có học Pháp Luân Công, nhưng mà có một ngày bỗng nhiên không biết có xảy ra gì, có nhiều người học Pháp Luân Công tu tập ở trước Thiên An Môn, không biết họ có mục đích gì, họ chỉ tu tập ở đó. Và chính là vì có xảy ra câu chuyện này, chính phủ Trung Quốc quyết định phải dọn dẹp Pháp Luân Công, tại vì họ sợ Pháp Luân Công sẽ có thể lợi chính trị nhiều hơn Đảng Cộng sản Trung Quốc. 11. Theo anh định nghĩa kẻ mạnh là gì? Người có thể kiểm soát được mình, hoàn toàn kiểm soát được mình, đó là kẻ mạnh đối với tôi. 12. Theo anh thì giả sử Nga bị chia tách ra thành nhiều nước nhỏ thì Trung Quốc có nhân cơ hội thâu tóm một số nước này, như đã làm với Tây Tạng không, và liệu khả năng thành công có lớn không? Nếu Nga thực sự sụp đổ, đó không phải là một chuyện tốt đối với Trung Quốc, mà là một chuyện không tốt lắm. Những quốc là ở Trung Á đều là ngày theo đạo hội. Ngày xưa họ đều là dựa vào một đế quốc, một hoàng đế hay là cái gì đó để duy trì hòa bình. Vai trò Nga ở Trung Á giống với một đế quốc ngày xưa, cho nên mới có thể duy trì hòa bình. Nếu không có Nga nữa thì những bộ lạc sẽ đánh nhau hay là sẽ đi chiến tranh. Và chiến tranh đó nếu không có Nga chắc chắn sẽ lây lan đến Trung Quốc. Trung Quốc sẽ trực tiếp đối mặt với Đại quân Hồi giáo. Quan hệ giữa Nga và Trung Quốc là anh em, tức là Nga bảo hộ Trung Quốc và Trung Quốc trả tiền cho Nga. Cho nên khi Nga đánh Ukraine, Trung Quốc
mua dầu xăng và cung cấp nhiều vật liệu. Quan hệ chân chính của họ là như vậy. Video này sẽ kết thúc ở đây. Hy vọng các bạn có mãn nguyện với câu trả lời của tôi. Cảm ơn các bạn. Hy vọng các bạn có thể tiếp tục theo dõi kênh của tôi và ủng hộ tôi. Và nếu có thể xin donate tôi. Cảm ơn các bạn. Mình hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Bye bye.